Hello, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Ở clip ngày hôm nay mình tiếp tục chia sẻ cùng các bạn cách mình tạo một cái hình vẽ dạng xoắn ốc cực nhanh mà không cần sử dụng phần mềm thiết kế. Nào, mời các bạn cùng theo dõi nhé. Ok, như các bạn thấy ở đây là mình có một cái trang web như thế này. Đó là trang Vectorbomb. Hay các bạn có thể tìm cái link mà mình để ở dưới phần mô tả nhé. Đó, thì mình sẽ kéo một cái ảnh mà mình có vào cái phần để ảnh như này. Ở đây thì các bạn thấy là có 3 cái lựa chọn hiệu ứng cho mình. Đó là hiệu ứng xoắn ốc hình tròn này, hiệu ứng xoắn ốc hình vuông này và hiệu ứng những cái đường line như này. Đó, thì ở trên mỗi cái hiệu ứng này thì nó sẽ cho mình những cái điểm để cho mình có thể điều chỉnh. Như đây các bạn nhìn thấy là mình có thể kéo cho những cái đường sọc này nó chéo ra này. Đấy, sau đó các bạn nhấn vào chây. Nó sẽ chây cái ảnh này ra cho mình thành cái hiệu ứng ảnh như này. Đó, nếu mà các bạn chưa nghĩ thì các bạn có thể cancel và các bạn điều chỉnh lại. Đó, mình sẽ để thành sọc ngang chẳng hạn. Đấy. Khi mà các bạn tăng những cái đường line này, nó độ mà dày của nó cao lên thì điểm ảnh này nó sẽ dày lên. Đó, thì nó sẽ được cái hiệu ứng như này. Okay. Bây giờ thì mình sẽ thử sang cái hiệu ứng dạng xoắn ốc hình tròn nhé. Đấy, các bạn giữ vào tâm và kéo những cái điểm này nó thu nhỏ lại để thì mình sẽ điều chỉnh được những cái mật độ của những cái đường line. Ok, sau đó thì bạn chây ra. Đó, rất là đơn giản đúng không? Vậy là mình đã được một cái hiệu ứng như này rồi. Sau đó thì các bạn download cái file SVG này về thôi. Đấy, và các bạn mở lên bằng phần mềm Illustrator nhé. Và bây giờ thì các bạn chỉ cần click vào phần màu và đổi màu cho nó thôi. Ok, vậy là mình vừa chia sẻ cho các bạn cách mà mình tạo một cái ảnh dạng hình vẽ xoắn ốc mà không cần dùng đến phần mềm thiết kế. Nếu các bạn thấy clip hay và bổ ích thì đừng quên nhấn nút like, share hoặc subscribe kênh để đón xem những clip tiếp theo của mình nhé. Bye bye, chào tạm biệt các bạn.